Anh thích ăn nước canh đến vậy đúng không? Tôi cầm chiếc đĩa, còn sót lại chút nước canh trên bàn, nhìn thẳng vào mặt chồng, rồi bốp. Cả chiếc đĩa úp thẳng lên đầu anh ta, nước canh chảy đầy mặt, tóc tai bóng nhảy. Mẹ chồng đứng bên cạnh chết sững, còn tôi chỉ lạnh lùng nói: cả nhà ăn sạch mâm gà, không chừa cho tôi một miếng. Bây giờ còn bảo tôi ăn mèn mén chan nước canh. Được thôi, anh thích thì ăn cho hết, nhưng đó mới chỉ là bắt đầu. Không ai trong căn nhà ấy biết rằng, sau bữa cơm hôm đó, tôi sẽ khiến cuộc hôn nhân này thay đổi hoàn toàn, và cái giá mà cả nhà chồng phải trả đắt hơn rất nhiều so với một mâm cơm. Mời bạn lắng nghe câu chuyện cùng với góc của Út nhé. Vợ à, mau ra ăn cơm đi, đồ ăn nguội hết bây giờ, mọi người ăn xong cả rồi. Hôm nay mẹ anh làm món gà ngon thật đấy, anh ăn no căng bụng luôn rồi, giờ chẳng nuốt thêm nổi nữa. Trần Lý vừa nói vừa ở một cái, sau đó mới lững thững bước vào phòng ngủ. Tôi chỉ khẽ gật đầu, nhẹ nhàng đặt bé Lệ vừa bú no xuống giường. Đúng lúc ấy, bụng tôi đang đói cồn cào, con bé nhà tôi bú khỏe kinh khủng. Mỗi lần cho con bú xong, tôi có cảm giác người mình như bị con bé hút cạn sức lực. Nghe chồng nói mẹ chồng hôm nay làm món gà, tôi cũng thấy hơi mong đợi. Trần Lý ngày nào cũng khoe món gà mẹ anh nấu ngon thế này, ngon thế kia, nên tôi cũng muốn thử xem sao. Tôi đứng dậy, đi ra bàn ăn. Nhưng vừa bước tới nơi, tôi lập tức đứng khựng lại. Trên bàn chỉ còn một tô mèn mén và một đĩa dưa muối. Ngoài ra là một cái đĩa trống. Nói trống thì cũng chưa hẳn. Dưới đáy đĩa vẫn còn sót lại một ít nước canh. Bên trên lác đác vài cọng hành. Tôi đứng nhìn mấy giây, trong đầu vẫn cố nghĩ theo hướng tốt. Chẳng lẽ họ đã múc phần của tôi để trong nồi? Tôi vội vàng chạy vào bếp, mở từng cái nồi ra xem. Nồi này, nồi kia, rồi cả nồi nhỏ bên cạnh, tất cả đều sạch bong. Đừng nói thức ăn, ngay cả chút nước thừa cũng chẳng còn. Tôi đứng chết lặng. Vậy là họ ăn hết thật rồi. Cả nhà ăn sạch sẽ, chỉ chừa cho tôi một cái đĩa còn dính chút nước canh. Một luồng nóng rang lập tức chạy thẳng lên đầu. Tôi thật sự không thể tin nổi. Tôi đang cho con bú, đói đến mức bụng cồn cào. Vậy mà cả nhà vẫn có thể ngồi ăn một bữa ngon lành, ăn sạch tất cả, rồi để tôi lại với tô mèn mén này. Đúng lúc đó, mẹ chồng tôi, bà Lý Xuân, nghe thấy tiếng động liền từ trong phòng bước ra. Bà ta nhìn tôi, khóe miệng hơi nhếch lên. Lan Lan, con đứng đó làm gì thế? Mau ăn cơm đi, ăn nhiều vào, con gầy quá rồi đấy. Phụ nữ mà gầy quá, nhìn chẳng có chút phúc khí nào. Nói xong, bà ta như chợt nhớ ra chuyện gì, liền tiếp. À đúng rồi, ăn xong thì tiện thể rửa luôn bát đũa nhé. Nhà mình có quy củ, ai ăn cuối cùng thì người đó rửa. Tôi nghe xong, tức đến mức bật cười. Không chừa thức ăn cho tôi thì thôi, bây giờ còn bắt tôi ăn xong phải rửa bát. Nhưng vấn đề là, tôi ăn cái gì? Ăn mèn mén chan nước canh à? Tôi nhìn cái bàn trước mặt, mà trong lòng lạnh đi từng chút. Từ bao giờ tôi lại trở thành người dễ bắt nạt đến thế? Tôi và Trần Lý yêu nhau tự do. Năm ngoái chúng tôi vừa kết hôn. Năm nay bé Lệ ra đời. Trước đây hai vợ chồng sống ở Hà Nội. Tôi là người Hà Nội chính gốc. Còn Trần Lý quê, ở một tỉnh miền núi miền Bắc. Gia đình sống ở một vùng nông thôn khá xa thành phố. Hai đứa quen nhau từ thời đại học. Bố mẹ tôi đều là cán bộ nhà nước đã nghỉ hưu. Thu nhập không phải quá cao, nhưng cả hai đều là người Hà Nội, lại là con một, nên ông bà hai bên đều để lại nhà cửa. Vì vậy, điều kiện gia đình tôi khá ổn, còn Trần Lý cũng là con một. Nhưng bố mẹ anh đều làm nông, cả đời quanh quẩn với mấy sào ruộng, làm lụng đủ thứ mới nuôi được con ăn học. Ngay từ đầu tôi cũng từng băn khoăn về chuyện này. Tôi sợ hoàn cảnh hai bên quá khác nhau, sợ sau này lấy nhau rồi, chuyện gia đình nội ngoại sẽ trở thành nguyên nhân khiến vợ chồng cãi nhau. Nhưng lúc đó Trần Lý theo đuổi tôi rất nhiệt tình. Anh nói sau này nhất định sẽ ở lại Hà Nội làm việc, quê chỉ về thăm bố mẹ vào dịp lễ Tết. Anh còn nói, em cứ yên tâm, anh cưới em về
là để hai đứa sống với nhau, chứ không phải cưới em về để bắt em làm dâu. Tôi nghe vậy cũng mềm lòng. Tôi nghĩ 1 năm cũng chỉ về quê vài lần. Nếu hai vợ chồng thương nhau, thì những chuyện khác chắc khắc phục được, chẳng đến mức nào. Vậy nên chúng tôi yêu nhau vài năm rồi kết hôn. Ngoài lần cưới về quê một chuyến, phần lớn thời gian sau đó, chúng tôi đều sống ở Hà Nội. Sau khi tôi sinh con, cuộc sống ban đầu vẫn khá ổn, cho đến khi bé Lệ được hơn 3 tháng tuổi. Một hôm Trần Lý bỗng nói với tôi, "Vợ, anh muốn bàn với em chuyện này. Quê anh có tục, con đủ 100 ngày thì phải làm một bữa tiệc. Những người trước đây mình đi đám cưới, đi đầy tháng con họ, thì giờ họ sẽ sang mừng lại. Không về thì người ta nói nhà mình coi thường họ." Tôi nghe xong đã không muốn đi. Con còn nhỏ, đi đường xa rất mệt. Chưa kể quê chồng là vùng nông thôn, nhà vệ sinh vẫn khá bất tiện, đi lại khó khăn, gọi đồ ăn hay mua những thứ cần thiết cũng không dễ. Tôi sống ở thành phố từ nhỏ, thật sự không quen. Nhưng Trần Lý cứ năn nỉ. Anh nói, "Vợ, em cố gắng vì anh một lần được không? Anh ở quê cũng khó xử. Nếu mình không về, sau này bố mẹ anh biết ăn nói thế nào với họ hàng." Tôi nghĩ đi nghĩ lại. Dù sao, vợ chồng sống với nhau cũng phải biết nhường nhau. Anh đối xử với tôi trước giờ cũng không tệ. Thôi thì, về một chuyến, tôi bế con về quê cùng anh. Nhưng ngay từ lúc bước chân vào nhà chồng, dù tôi có ngây thơ đến đâu, cũng nhận ra có gì đó không ổn. Mẹ chồng không còn nhiệt tình như trước. Bà bắt đầu lạnh nhạt với tôi. Ngày đầu tiên về quê, giường trong phòng lạnh ngắt thì tôi còn cố nhịn. Dép đi trong nhà, bà chỉ mua cho con trai mình. Thấy tôi đứng ngoài cửa, bà mới nói, "Con đi tạm dép của ai đó đi. Mẹ không biết con đi cỡ nào." Tôi nghe mà chẳng biết nói gì. Sáng hôm sau, mới hơn 6 giờ, bà đã gõ cửa gọi tôi dậy. Trong khi đêm hôm trước tôi thức gần như cả đêm để chăm con, tôi không ăn được rau mùi. Vậy mà 10 món thì 8 món có rau mùi. Tôi nói mình không ăn được, bà chỉ cười. Không có rau mùi thì món ăn còn gì là thơm nữa. Tôi vẫn nhịn. Tôi vốn không có kinh nghiệm làm dâu. Ông bà nội ngoại mất sớm. Bố mẹ tôi lại sống với nhau rất tốt. Từ nhỏ đến lớn, tôi chưa từng chứng kiến cảnh mẹ chồng nàng dâu cãi nhau nên chẳng biết phải đối phó thế nào. Mẹ tôi lại là người hiền. Trước khi tôi lấy chồng, bà chỉ dặn, lấy chồng rồi thì phải biết hiếu thuận. Bố mẹ chồng cũng là người lớn trong nhà, con chịu khó một chút, đừng vì vài chuyện nhỏ mà cãi nhau. Tôi nghe lời mẹ. Sau khi kết hôn, tôi thật lòng coi bố mẹ chồng như bố mẹ ruột. Ngày đính hôn, Trần Lý nói bố mẹ anh làm nông, kiếm tiền không dễ dàng. Anh bảo, nhà mình lấy tượng trưng thôi em. Gia đình tôi cũng không làm khó. Ngày thứ 2 sau cưới, Trần Lý lại nói, gia đình còn vay tiền để tổ chức đám cưới. Tôi chẳng suy nghĩ nhiều. Trước khi quay lại Hà Nội, tôi còn đưa toàn bộ số tiền sính lễ cho anh mang về trả nợ cho bố mẹ. Có thể nói, lúc đó tôi hoàn toàn không đề phòng gia đình anh. Tôi đối xử với họ còn chẳng khác gì bố mẹ mình. Sống ở Hà Nội, nhưng thứ gì cần mua cho bố mẹ chồng, tôi chưa từng tiếc. Điện thoại mới cho bố mẹ chồng, tôi mua. Bảo hiểm y tế, tôi đóng. Những khoản bảo hiểm còn thiếu, tôi cũng hỗ trợ họ đóng. Tôi nghĩ đơn giản lắm. Đã là người, một nhà, thì phải đối xử thật lòng với nhau. Tôi đâu ngờ cái gọi là lấy chân thành đổi chân thành, lại có ngày trở thành trò cười. Lần này về quê, sự thay đổi của mẹ chồng khiến tôi cảm thấy những gì mình từng làm chẳng khác nào đổ xuống sông. Có lẽ con người đúng là như vậy. Bạn càng chủ động nhường nhịn, đôi khi người ta càng nghĩ bạn dễ bắt nạt. Và hôm nay chính là giọt nước cuối cùng. Chỉ vì Trần Lý nói muốn ăn món gà mẹ nấu, bà dậy từ sáng làm gà, nấu nướng cả buổi, cuối cùng cả nhà ăn sạch. Chỉ để lại cho một người đang cho con bú như tôi một cái đĩa còn dính chút nước canh. Đến lúc này tôi thật sự không nhịn nổi nữa. Nhìn nụ cười đầy ẩn ý của mẹ chồng, tôi nói thẳng, ăn cơm. Ăn cái gì? Ăn không khí hay ăn cái đĩa này?
Tôi nói chuyện với bà, từ trước tới giờ, luôn nhẹ nhàng. Đây là lần đầu tiên tôi lạnh mặt như vậy. Sắc mặt mẹ chồng lập tức thay đổi. Cô ăn nói kiểu gì thế? Chẳng phải vẫn còn mèn mén sao? Tôi bật cười. Nhà nào để một người đang cho con bú chỉ ăn mèn mén? Tôi ở trong phòng cho con bú, còn mọi người ngồi ngoài này ăn sạch hết thức ăn. Bà thấy như vậy có được không? Mẹ chồng lập tức ngồi phịch xuống ghế, bắt đầu khóc. Ôi trời ơi, tôi cực khổ nấu cơm cho cả nhà ăn. Cuối cùng chẳng được một câu cảm ơn, lại còn bị trách móc. Cô nói tôi không chừa thức ăn cho cô, chẳng phải vẫn còn đồ ăn sao? Đúng là người thành phố, chê người nông thôn chúng tôi thì nói thẳng đi. Tôi biết ngay mà. Tôi biết cô chẳng bao giờ coi cái nhà này ra gì. Tiếng khóc của bà khiến Trần Lý từ trong phòng chạy ra. Vừa nhìn thấy mẹ mình khóc, anh lập tức cau mày. Vợ, em bị làm sao vậy? Mẹ cực khổ nấu cơm cho cả nhà mà em còn trách mẹ. Có gì thì nói từ từ. Thích ăn thì ăn nhiều, không thích thì ăn ít. Kiếm chuyện làm gì? Tôi nhìn anh. Em kiếm chuyện. Anh nhìn cái bàn đi. Còn món gì không? Anh bảo em ngồi ăn mèn mén cả bữa à? Trần Lý nhìn xuống bàn. Sắc mặt anh hơi chột dạ. Anh im lặng vài giây rồi nói. Chẳng qua mẹ anh nấu ngon quá, nên mọi người ăn hết. Quên mất em chưa ăn. Hay em ăn tạm mèn mén chan nước canh đi. Anh nói thật nhé. Hồi nhỏ món anh thích nhất chính là mèn mén chan nước canh. Người ta còn bảo chất dinh dưỡng nằm trong nước canh. Anh ăn kiểu đó từ nhỏ nên mới cao thế này. Anh đứng đó nói liên tục. Tôi nghe mà máu nóng dồn lên đầu. Được, thích ăn nước canh đúng không? Tôi chiều. Tôi cầm cái tô còn ít nước canh trên bàn, úp thẳng lên đầu anh. Thích ăn nước canh như vậy thì ăn cho nhiều vào. Biết đâu ăn xong còn cao thêm vài cm. Không đủ thì lát nữa tôi bê cả nồi ra cho anh uống. Nước canh chảy từ tóc xuống mặt, men theo cổ áo. Cả căn phòng im lặng phăng phắc. Mẹ chồng quên cả khóc. Trần Lý đứng chết lặng. Vài giây sau, anh lau mặt rồi gào lên. Lan Lan, em bị điên à? Em đang làm cái gì vậy? Tôi mặc áo khoác, bế con lên. Đi ăn cơm. Trần Lý lập tức chắn trước cửa. Em bế con đi đâu? Đi ăn. Ở đây làm gì có quán ăn. Trong bếp vẫn còn mì. Anh nấu cho em. Em đừng làm loạn nữa. Tôi nhìn anh. Anh bảo tôi đừng làm loạn. Tôi đá mạnh vào chân anh. Trần Lý đau đến mức ôm chân nhảy lên. Tôi chẳng buồn nói thêm. Bế con đi thẳng ra ngoài. Quanh đó quả thật chẳng có nhà hàng nào. Nhưng có nhà dân. Vừa bước ra khỏi nhà chồng, tôi đã đi thẳng tới mấy nhà hàng xóm vốn nổi tiếng nhiều chuyện nhất trong xóm. Bác ơi, nhà bác ăn cơm chưa ạ? Cháu là vợ Trần Lý đây. Cháu mới từ Hà Nội về. Cháu cho con bú xong thì ra ngoài. Cả nhà ăn hết thức ăn rồi. Cháu chưa có gì vào bụng. Bác ăn rồi ạ? Vậy cháu sang nhà khác nhé. Đi thêm một đoạn, tôi lại gặp một người khác. Dì ơi, dì cho cháu hỏi gần đây có quán nào bán cơm không ạ? Nhà chồng cháu ăn hết rồi, chẳng chừa cho cháu phần nào. Cháu đói thì còn chịu được, chỉ sợ đói quá lại mất sữa cho con. Dì hỏi Trần Lý à? Anh ấy ăn no rồi, giờ chắc đang nằm trong nhà nói chuyện với mẹ. Cứ thế, tôi đi từ nhà này sang nhà khác. Nếu gặp nhà đang ăn cơm, tôi lại hỏi vài câu rồi đi. Có người thương tình định đưa bánh hoặc đồ ăn cho tôi chỉ đỏ mắt lắc đầu từ chối. Chưa đầy nửa tiếng, gần như cả xóm đều biết chuyện. Nhà Trần Trường Quý có cô con dâu từ Hà Nội về quê, đang cho con bú mà đến một bữa cơm cũng không được chừa. Tin lan nhanh đến mức tôi còn chưa quay về nhà, thì mấy người hàng xóm đã ngồi ngoài đầu ngõ bàn tán. Ôi giời, thế thì quá đáng thật. Người ta đang nuôi con nhỏ mà không chừa nổi một bát cơm. Nghe nói cả nhà ăn sạch nồi gà, chỉ để lại chút nước canh. Không nghĩ cho con dâu thì cũng phải nghĩ cho cháu nội chứ. Nhà này trước đây còn khoe cưới được con gái Hà Nội mà chẳng mất bao nhiêu tiền. Giờ đối xử với người ta như thế. Một bà khác chen vào. Thế mới thấy sính lễ quan trọng. Con gái lấy chồng không thể cái gì cũng nhường. Như con dâu nhà tôi ấy.
Hai bên thống nhất xính lễ rõ ràng, nhờ vậy mà nhà chồng nó chẳng dám coi thường. Mấy người nói qua nói lại, có câu nghe rất khó chịu. Nhưng tôi đứng từ xa nghe thấy, trong lòng lại chẳng hiểu sao thấy đúng một phần. Tôi từng nghĩ, mình không đòi hỏi gì, thì người ta sẽ thương mình. Tôi từng nghĩ, mình càng tốt với nhà chồng, thì họ càng quý mình. Nhưng đôi khi, người ta không nhìn thấy sự tử tế. Họ chỉ nhìn xem bạn có giới hạn hay không. Sau khi đi gần hết xóm, cơn giận trong lòng tôi cũng dịu xuống một chút. Nhưng bụng vẫn đói. Tôi quyết định quay về nhà. Dù có chuyện gì thì cũng phải ăn đã. Ai ngờ vừa tới gần cửa, tôi nghe thấy giọng mẹ chồng bên trong. Người thành phố thì sao? Tôi cứ tưởng quý giá lắm. Về đây rồi chẳng phải vẫn phải nghe lời tôi. Con rồng có mạnh đến đâu cũng phải biết mình đang ở đâu. Tôi nhịn nó lâu lắm rồi, ngày nào cũng làm bộ yếu đuối, chẳng làm được việc gì. Trước đây chưa có con thì còn phải dỗ, bây giờ con cũng sinh rồi, tôi còn sợ nó bỏ đi chắc. Con trai, nghe mẹ, mấy ngày này nó còn ở đây thì con phải làm cho nó biết quy củ, phải để nó biết ai mới là người quyết định trong nhà. Sau đó là giọng Trần Lý. Mẹ yên tâm, con nghe mẹ. Tôi đứng ngoài cửa, người lạnh ngắt. Thì ra chuyện hôm nay không phải vô tình, họ cố tình làm vậy, mà điều khiến tôi đau hơn chính là Trần Lý. Anh không những không bảo vệ tôi, anh còn đứng cùng mẹ mình, tính cách chèn ép tôi. Đây có còn là người chồng từng dịu dàng với tôi ở Hà Nội không? Tôi xoay người. Lần này không còn một chút do dự. Tôi bế con đi bộ ra quốc lộ, gọi một chiếc taxi rồi chạy thẳng tới bến xe. Tôi chỉ nghĩ một điều, về Hà Nội, càng nhanh càng tốt. May mà tôi có thói quen luôn mang điện thoại bên người. Nếu không, lúc ấy ngay cả muốn bỏ đi tôi cũng chẳng biết phải làm thế nào. Tôi mua vé chuyến xe sớm nhất. 4 tiếng sau, tôi đã về tới Hà Nội. Vừa bước ra khỏi bến xe, nhìn những con phố quen thuộc, tôi mới có cảm giác mình thực sự được thở. Tôi gọi taxi tới một nhà hàng lẩu, gọi đầy cả bàn những món mình thích. Tôi nhờ nhân viên hỗ trợ trông bé một lúc, còn mình thì ngồi ăn thật chậm, không vội, không ai giục, không ai nhìn xem tôi ăn bao nhiêu. Tôi vừa ăn vừa xem điện thoại. Nghĩ lại mới thấy, từ ngày sinh con đến giờ, đây có lẽ là lần đầu tiên tôi được ăn một bữa cơm thong thả như vậy. Từ lúc có con, mỗi bữa ăn của tôi đều giống như chạy đua, ăn được miếng nào hay miếng đó. Đứa trẻ khóc là bỏ đũa, đứa trẻ ngủ là tranh thủ ăn. Lâu dần tôi quên mất cảm giác được ngồi ăn một bữa cơm bình thường là thế nào. Đúng lúc ấy, Trần Lý gọi tới. Tôi vừa nghe máy, anh đã trách. Vợ, em đang ở đâu? Về nhà ngay. Em biết em làm ra chuyện gì không? Em đi khắp xóm nói nhà anh không cho em ăn cơm. Chẳng qua chỉ là chuyện ngoài ý muốn. Em có cần phải làm mọi chuyện thành như vậy không? Bây giờ, bố mẹ anh bị cả xóm nói ra nói vào. Người ta còn tới tận nhà châm chọc. Sau này chúng ta về Hà Nội thì xong. Nhưng bố mẹ anh còn sống ở quê. Em phải nghĩ cho họ chứ. Em về xin lỗi bố mẹ anh đi. Sau đó anh đưa em đi tới mỗi nhà của xóm. Em nói rõ là hôm đó em chỉ đùa thôi, rằng em quay video kể chuyện câu view. Tôi gắp một miếng đồ ăn, bình thản nhai rồi mới nói. Xin lỗi, đợi kiếp sau. Đầu dây bên kia, im lặng mấy giây. Sau đó giọng Trần Lý cao lên. Làng làng, em đừng quá đáng. Anh bảo em quay về. Tôi cười. Không, anh còn muốn em về làm gì nữa? Anh im lặng một lúc, rồi đổi giọng. Vậy lúc về Hà Nội, mình đón bố mẹ anh lên ở. Nhà bên nhà bố mẹ em đang để trống mà. Dù sao cũng bỏ không. Bố mẹ anh ở tạm một thời gian, đợi chuyện này lắng xuống rồi tính. Tôi đang ăn bỗng dừng đũa. Tôi gần như không tin mình vừa nghe thấy gì. Trần Lý, anh nói lại xem. Bố mẹ anh muốn ở nhà bố mẹ tôi. Ừ, nhà đó không phải của anh, cũng không phải của bố mẹ anh. Anh lấy quyền gì quyết định? Anh bắt đầu cáo. Tôi càng lạnh giọng. Anh đưa bố mẹ anh tới ở đâu là chuyện của anh, nhưng nhà bố mẹ tôi thì không. Bên kia, mẹ chồng bất ngờ giật điện thoại.
Giọng bà ta vang lên. Được rồi, tôi không sống nữa. Cả đời tôi chưa từng chịu nhục như thế này. Giờ đến con dâu cũng nói, tôi không xứng ở nhà thành phố. Ông trời ơi, tôi sống còn có ý nghĩa gì nữa? Tôi nghe xong chỉ cười. Đúng là tạo nghiệp, bà cứ ở quê đi, đừng lên Hà Nội. Mẹ chồng gào lên. Trần Lý lại giật điện thoại. Em nói chuyện với mẹ anh kiểu gì thế? Về xin lỗi ngay. Tôi đáp. Trần Lý, tôi muốn ly hôn. Đầu dây bên kia lập tức im lặng. Một lúc sau anh mới nói. Vợ à, em đừng nói chuyện này chứ. Có gì từ từ nói. Chúng ta sống với nhau bao nhiêu năm. Không thể chỉ vì một bữa cơm mà ly hôn. Anh tới tìm em. Em đang ở đâu? Nếu là trước đây, có lẽ tôi đã mềm lòng. Nhưng bây giờ tôi đã nghe được những gì họ nói sau lưng mình. Tôi không còn muốn quay lại nữa. Tôi ở Hà Nội. Cái gì? Em về Hà Nội rồi? Ừ, về rồi. Anh hoảng hẳn. Nhưng còn tiệc 100 ngày thì sao? Nhà anh đã đặt hết rồi, đã báo họ hàng. Bây giờ em bỏ về thì anh biết ăn nói thế nào? Tôi cười. Anh muốn ăn nói thế nào thì ăn nói. Liên quan gì tới tôi? Ban đầu tôi về là vì nghĩ cho anh. Nhưng anh đã làm gì? Thôi, tôi không muốn nói nữa. Tôi cúp máy. Ăn xong, tôi bế con về nhà bố mẹ đẻ. Bố mẹ vừa thấy tôi về đã sửng sốt. Mới đi mấy hôm mà sao đã về? Tôi kể hết. Từ chuyện dép, chuyện đồ ăn, chuyện mẹ chồng cố tình gây khó dễ. Đến cả cuộc nói chuyện tôi nghe được ngoài cửa. Bố tôi tức đến mức đập tay xuống bàn. Để bố gọi cho nhà nó. Tôi ngăn ông lại. Không cần đâu bố. Con muốn ly hôn. Bố mẹ tôi nghe xong vẫn còn khuyên. Con suy nghĩ kỹ chưa? Con còn trẻ. Có con nhỏ rồi. Ly hôn cũng nhiều chuyện. Mẹ nghĩ con cứ cho nó một cơ hội. Tôi chỉ im lặng. Một lúc sau tôi nói, con không muốn con gái phải lớn lên trong một gia đình mà mẹ nó ngày nào cũng phải chịu đựng. Sau này, con bé sẽ theo họ của con. Bố tôi nghe đến đó thì đổi thái độ ngay. Ly hôn. Ly hôn thì ly hôn. Bây giờ ly hôn có gì lạ đâu. Con gái của bố nuôi được. Cháu gái của bố còn nuôi tốt hơn. Một người chồng như thế giữ lại làm gì? Mẹ tôi cũng thở dài. Thôi, nếu con đã quyết thì bố mẹ ủng hộ. Tôi nhìn hai người. Trong lòng nhẹ đi rất nhiều. Không lâu sau, Trần Lý biết tôi thật sự muốn ly hôn. Anh lập tức từ quê chạy về Hà Nội. Nhưng lần này anh không về một mình. Bố mẹ anh cũng đi theo. Tôi biết chuyện không phải do họ báo, mà do camera trong nhà báo có người. Trước đó, lúc ở cữ, tôi từng lắp camera trong phòng khách và một số khu vực chung để tiện theo dõi con. Tôi mở lên xem. Bố chồng tôi đang nằm dài trên sofa, hai chân gác lên bàn trà, một tay cầm điện thoại, một tay hút thuốc, tàn thuốc rơi cả xuống sàn. Mẹ chồng thì nằm trong phòng ngủ chính của tôi, gọi điện cho họ hàng. Tiệc 100 ngày không làm nữa. Giờ tôi đang ở Hà Nội, ở nhà thằng Lý. Con Lan Lan ấy à, nó chạy về nhà bố mẹ đẻ rồi. Lần này nó làm nhà tôi mất mặt. Để xem sau này tôi xử nó thế nào. Bà ta mở tủ quần áo của tôi, vừa nhìn vừa nói. Quần áo nó đầy cả tủ. Người thì gầy như cái que mà mua bao nhiêu thứ. Còn có cả đồ ngủ linh tinh. Tôi đã bảo thằng Lý hồi trước lấy con gái trong làng cho rồi. Người ta vừa biết làm việc nhà vừa biết làm ruộng. Lấy về chẳng phải khỏe hơn sao? Nó lại cứ đòi cưới con gái thành phố. Giờ thì hay rồi. Đúng lúc ấy Trần Lý bước vào. Mẹ đừng nói nữa. Nhỡ cô ấy thật sự ly hôn thì sao? Mẹ chồng khịt mũi. Ly hôn? Nó dám chắc. Con tưởng đàn bà sinh con xong còn dễ bỏ chồng mà. Có con rồi là bị ràng buộc. Nó không bỏ được đâu. Ngày mai chúng ta tới nói chuyện, dỗ nó về trước. Sau này từ từ tính tiếp. Bố mẹ lần này lên đây cũng không về nữa. Ở lại giúp con. Mẹ có nhiều cách lắm. Nó mà ngày nào cũng chịu áp lực, sớm muộn cũng suy sụp. Đến lúc ấy nhà cửa, tài sản chẳng phải đều có phần của con sao? Tôi nhìn màn hình, tay lạnh ngắt. Nhưng điều đáng sợ nhất còn nằm ở câu tiếp theo.
Mẹ chồng nói, con trai, bố mẹ chịu nhục lần này cũng vì con. Sau này con phải giúp bố mẹ lấy lại. Trần Lý gật đầu. Tôi tắt camera. Lúc đó tôi chỉ nghĩ một chuyện, may mà tôi đã nghe thấy. Nếu không, có lẽ tôi vẫn còn nghĩ đây chỉ là một cuộc cãi vã gia đình. Tôi kể lại cho bố mẹ. Hai người đều rất bất ngờ. Tôi quyết định không đối đầu ngay. Tôi muốn xem bọn họ định làm gì. Sáng hôm sau, cả ba người đứng trước cửa. Mẹ chồng là người bước lên đầu tiên. Gương mặt bà ta đầy vẻ áy náy. Lan Lan, mẹ sai rồi. Mẹ tới xin lỗi con. Hôm đó mẹ hồ đồ, mẹ quên mất con đang cho con bú, để cả nhà ăn hết đồ mà không chừa cho con. Là lỗi của mẹ. Con tha thứ cho mẹ nhé. Mẹ thật lòng coi con như con gái. Trần Lý đứng bên cạnh cũng cúi đầu. Anh nhẹ nhàng nắm tay tôi. Vợ, anh cũng sai. Em nhìn con mà bỏ qua cho anh một lần. Chúng ta sống với nhau bao năm rồi. Không thể chỉ vì một bữa cơm mà bỏ nhau. Sau này nhà mình nấu cơm. Em ăn trước. Em ăn xong anh mới ăn. Anh đảm bảo không có lần sau. Bố chồng cũng lên tiếng. Con dâu, bố mẹ con đã tới đây rồi. Con đừng ly hôn với thằng Lý. Vợ chồng sống với nhau, va chạm là chuyện bình thường. Bố tôi còn nói. Con gái, người ta đã tới xin lỗi rồi. Con cho họ một cơ hội đi. Mẹ tôi cũng nhẹ giọng. Ừ, tha thứ lần này. Tôi giả vờ im lặng lâu, cuối cùng thở dài. Được, lần này tôi bỏ qua. Nhưng nếu có lần sau, chúng ta gặp nhau ở tòa. Ba người lập tức mừng ra mặt. Trần Lý còn nắm tay tôi chặt hơn. Anh biết em vẫn thương anh. Tôi chỉ cười. Nhưng trong lòng tôi lạnh tanh. Ngày hôm đó, tôi bế con quay về nhà cùng Trần Lý và bố mẹ anh. Tôi đã quyết định, nếu bọn họ muốn chơi trò tâm lý với tôi sẽ chơi ngược lại. Từ hôm ấy tôi không còn nhịn. Mẹ chồng nấu đồ cay, dù biết tôi không ăn được. Tôi lập tức quay sang Trần Lý. Anh không nói với mẹ à? Anh cố tình để mẹ làm thế đúng không? Nói xong tôi tát anh một cái. Trần Lý đứng đờ ra. Mẹ chồng tức đến run người nhưng không dám nói. Tối hôm tôi thức trắng chăm con. Sáng ra muốn ngủ bù. Mẹ chồng cố tình mở cửa đóng cửa liên tục. Tôi không nói gì. Đêm hôm đó tôi đặt báo thức. Cứ cách một tiếng lại gọi Trần Lý và mẹ chồng dậy. Đến giờ uống nước rồi. Có đói không? Có muốn ăn gì không? Có cần đi vệ sinh không? Hai người mất ngủ mấy đêm liền. Mắt thâm quầng. Người lúc nào cũng cáu gắt. Tôi còn thường xuyên nói Trần Lý vô dụng, kiếm tiền chẳng bao nhiêu, làm việc gì cũng chậm. Có hôm anh tức đến đỏ mặt nhưng vẫn phải nhịn. Bởi anh sợ tôi thật sự ly hôn. Tôi nhìn cả nhà họ ngày càng mệt mỏi, mà trong lòng thấy nhẹ nhõm. Nhưng tôi biết những chuyện đó vẫn chưa đủ. Tôi muốn họ phải nếm cảm giác bị người khác đẩy vào thế không biết làm gì. Rồi chuyện xảy ra thật. Bố chồng tôi bắt đầu ra công viên tập thể dục buổi sáng. Ở đó có nhóm các cô chú lớn tuổi tập dân vũ. Bố chồng bắt đầu để ý một người phụ nữ. Ngày nào ông cũng ra đó, có hôm còn về rất muộn. Cho tới một hôm, trước cửa nhà xuất hiện một nhóm người. Người đàn ông dẫn đầu tức giận nói. Bố ông quấy rối mẹ tôi. Ông ấy nhắn những lời như thế này mà ông còn bảo không có chuyện gì. Bố chồng tôi lập tức trốn sau lưng Trần Lý. Mẹ chồng vừa nghe xong đã nổi nóng. Các anh đừng nói linh tinh. Biết đâu mẹ các anh chủ động thì sao? Người đàn ông kia tức giận lấy điện thoại ra. Bà xem đi. Tin nhắn của chồng bà. Ông ấy liên tục nhắn cho mẹ tôi. Mẹ chồng vẫn không chịu. Ruồi không bu vào trứng lành. Mẹ anh chắc chắn phải có gì đó thì người ta mới để ý. Người đàn ông kia tức đến đỏ mặt. Mẹ chồng còn bước lên. Giỏi thì đánh tôi đi. Đánh đi. Bốp. Một cái tát khiến bà ta lảo đảo. Trần Lý thấy mẹ bị đánh liền lao lên. Kết quả bị đẩy ngã xuống đất. Bố chồng cũng bị cuốn vào. Cả nhà ba người chẳng ai đánh lại được người ta. Tôi giả vờ chạy ra can. Thôi mọi người, có gì từ từ nói. Nhưng trong lúc chen vào, tôi vẫn tranh thủ véo mạnh Trần Lý một cái. Đám người kia bỏ đi sau khi cảnh cáo họ.
Mẹ chồng quay sang bố chồng. Bà ta vốn đã tức từ lâu. Lần này hoàn toàn bùng nổ. Tôi nói ông bao nhiêu lần rồi. Ông già rồi còn làm cái trò gì thế? Ông muốn làm tôi nhục mặt phải không? Bố chồng cũng nổi nóng. Hai người cãi nhau. Sau hôm đó, gần như ngày nào họ cũng cãi. Tôi và Trần Lý cũng chẳng khá hơn. Nhà lúc nào cũng căng như dây đàn. Đúng lúc đó, Trần Lý lại ngoại tình. Lần này đối tượng là một cô gái trẻ, ăn mặc sang trọng, thường xuyên khoe cuộc sống giàu có. Cô ta rất hào phóng với Trần Lý. Ngày nào anh cũng ôm điện thoại cười. Tôi tình cờ đọc được tin nhắn. Em ghét cảm giác anh về nhà rồi lại ở cạnh cô ta. Em muốn anh ly hôn. Trong lòng anh chỉ được có em. Trần Lý trả lời. Anh biết, anh với cô ấy ngủ riêng, anh không có tình cảm gì nữa. Trong lòng anh chỉ có em. Cô ta lại nói, vậy anh ly hôn đi. Nhà em sẽ lo cho anh. Em không muốn nhìn anh sống với người phụ nữ khác. Trần Lý trả lời. Được, anh sẽ nói chuyện ly hôn. Vài ngày sau, anh thật sự tìm tôi. Lan Lan, chúng ta ly hôn đi. Tôi nhìn anh. Được. Anh ngẩn ra. Có lẽ anh không nghĩ tôi đồng ý nhanh như vậy. Tôi đưa ra điều kiện. Anh ra đi tay trắng. Còn ở với tôi, mỗi tháng cấp dưỡng 8 triệu. Trần Lý lập tức nhíu mày. Ra đi tay trắng? Nhà này anh cũng có phần. Tôi bình tĩnh. Anh muốn ly hôn, thì đây là điều kiện của tôi. Anh bắt đầu do dự. Nhưng đúng lúc ấy, cô gái kia nói với anh rằng mình có thai, là con trai. Trần Lý nghe xong thì gần như phát điên vì vui. Mẹ chồng ban đầu còn tiếc tiền, nhưng vừa nghe cô gái kia có gia đình giàu, lại đang mang thai con trai của Trần Lý, bà lập tức đổi thái độ. Bà còn tới tìm tôi. Lan Lan, con người phải biết nhìn xa. Thằng Lý bây giờ có cơ hội tốt hơn. Con thành toàn cho nó đi. Đứa con gái này cứ để con nuôi. Nhưng tiền cấp dưỡng thì 8 triệu nhiều quá. Giảm xuống 1 triệu thôi. Sau này nó thành đạt thì kiểu gì chẳng lo cho con. Tôi nhìn bà. 1 triệu, bà đang bố thí cho tôi à? Ra đi tay trắng, cấp dưỡng 8 triệu. Thiếu 1 đồng cũng không được. Mẹ chồng lập tức nổi nóng. Cô đòi nhiều thế để làm gì? Một đứa trẻ tiêu gì tới 8 triệu 1 tháng? Tôi chỉ cười. Không đồng ý thì thôi. Tôi quay người đi. Trần Lý lập tức gọi với theo. Được, anh đồng ý. 8 triệu thì 8 triệu. Anh ra đi tay trắng. Anh đồng ý nhanh đến mức tôi còn thấy buồn cười. Có lẽ anh ta đã nhìn thấy một cuộc sống khác trước mắt. Một gia đình giàu có. Một người vợ mới. Một đứa con trai. Ngay trong ngày hôm đó, anh kéo tôi đi làm thủ tục ly hôn. Sau khi cầm được giấy chứng nhận ly hôn, anh vui vẻ rời đi. Thời gian sau đó, anh liên tục đăng ảnh bóng gió chuyện sắp cưới vợ mới. Thậm chí còn vay tiền để lo sính lễ. Đặt tiệc cưới ở quê, mọi thứ tưởng như đã xong. Nhưng ngày trước ngày cưới, cô gái kia biến mất, tiền sính lễ cũng biến mất. Trần Lý tìm tới căn nhà cô ta từng ở. Hóa ra chỉ là nhà thuê. Tới nơi làm việc cũng không có người nào biết cô ta. Lúc ấy anh mới hiểu, mình bị lừa. Nhưng chuyện chưa dừng lại. Không lâu sau, Trần Lý bắt đầu sốt, người nổi mẩn. Anh tới bệnh viện kiểm tra. Kết quả xét nghiệm khiến anh suy sụp. Anh nhiễm HIV. Nghe nói anh ngất ngay tại bệnh viện. Sau đó mất việc, không còn tiền, cũng chẳng còn chỗ ở. Cuối cùng, anh phải quay về quê. Nhưng bố mẹ anh vừa nghe tin thì lại sợ hãi. Hai người tránh anh như tránh dịch bệnh. Ngay cả cửa nhà cũng không muốn mở. Một ngày, Trần Lý gọi cho tôi, giọng anh khàn đặc. Lan Lan, anh hối hận rồi. Giá như ngày trước anh biết trân trọng, cuộc sống của mình đang yên ổn, anh lại tự tay phá nát tất cả. Ai em lặng một lúc rồi nói, anh đừng quá sợ. Bệnh này bây giờ có thể điều trị và kiểm soát lâu dài. Anh cứ nghe bác sĩ, uống thuốc đúng giờ. Chuyện giữa chúng ta đã qua rồi. Anh cũng đừng tự trách mình mãi. Tôi nói thêm, nhưng bố mẹ anh, dù sao anh cũng là con ruột của họ. Sao họ có thể bỏ mặc anh như vậy? Anh sống với họ bao nhiêu năm?
Lúc họ cần anh luôn đứng về phía họ. Bây giờ anh gặp chuyện, họ lại không cho anh về nhà. Đầu dây bên kia im lặng lâu. Tôi nghe tiếng anh khóc. Những lời tôi nói chẳng có gì đặc biệt. Nhưng với một người đang tuyệt vọng, có lẽ chỉ cần một người chịu ngồi nghe cũng đủ khiến họ xúc động. Nghe nói ngày hôm sau, Trần Lý quay về quê. Anh và bố mẹ xảy ra một trận cãi vã rất lớn. Sau đó mọi chuyện vượt khỏi tầm kiểm soát. Cuối cùng, bố mẹ anh bị bắt vì liên quan đến cái chết của chính con trai mình. Hai người phải trả giá cho những gì đã xảy ra. Còn tôi không tái hôn. Một lần hôn nhân là quá đủ. Bây giờ tôi có nhà, có xe, có khoản tiết kiệm riêng, có con gái. Bố mẹ tôi cũng giúp tôi chăm con. Cuộc sống hiện tại rất bình yên. Tôi không còn phải nhìn sắc mặt ai. Không cần vì một bữa cơm mà phải nhịn đói. Không cần mỗi lần nói một câu cũng phải nghĩ xem người khác có phật ý hay không. Con gái lớn lên, đôi khi con bé hỏi, mẹ ơi, bố đâu? Tôi chỉ nói, bố đang ở xa. Sau đó tôi dùng công nghệ tạo cho con bé một hình ảnh người bố ảo. Thi thoảng con vẫn được nhìn thấy bố qua màn hình. Con bé lớn lên vẫn vui vẻ, hoạt bát, không hề giống một đứa trẻ thiếu thốn tình cảm như tôi từng lo. Nhìn lại mọi chuyện, có lẽ tôi cũng chẳng phải người quá thông minh. Tôi chỉ may mắn nhận ra quá sớm rằng mình đang bị lợi dụng. Còn chuyện cuối cùng, thật ra tôi cũng đã chuẩn bị từ trước. Người phụ nữ ở công viên mà bố chồng để ý, tôi từng thuê bà ấy diễn một màn kịch để khiến ông ta vướng vào rắc rối. Còn cô gái giàu có từng qua lại với Trần Lý, cũng là người tôi thuê. Tôi đưa cô ta một khoản tiền để đóng vai một cô gái nhà giàu, khiến Trần Lý tin rằng mình sắp đổi đời. Mục đích của tôi rất đơn giản, tôi chỉ muốn anh ta tự nguyện ly hôn. Còn chuyện sau đó, cô ta có thực sự nhiễm HIV hay không, tôi thật sự không biết. Tôi chưa từng nghĩ mọi chuyện sẽ đi xa tới mức ấy. Có lẽ đó chỉ là một sự trùng hợp ngoài ý muốn, hoặc cũng có thể có những chuyện ngay từ đầu đã không nằm trong tay bất kỳ ai. Còn tôi chỉ biết rằng sau tất cả, cuối cùng mình cũng được sống một cuộc đời do chính mình lựa chọn. Không còn mẹ chồng, không còn những bữa cơm phải nhìn sắc mặt người khác, không còn một người chồng luôn nói, em nhường một chút đi. Tôi có con gái bên cạnh, có bố mẹ yêu thương, có một căn nhà mà mỗi tối trở về. Tôi không cần phải tự hỏi hôm nay mình có làm ai phật ý hay không. Có lẽ như vậy là đủ. Còn những chuyện đã xảy ra năm đó, tôi không muốn phân đúng sai nữa. Bởi có những người chỉ khi mất đi thứ họ từng nghĩ chắc chắn thuộc về mình, họ mới hiểu nó quý giá đến mức nào. Và cũng có những người, đến lúc mọi thứ không còn cứu vãn được nữa, mới nhận ra người từng ở bên cạnh mình mới là người đáng trân trọng nhất. Vậy là câu chuyện đến đây cũng khép lại. Có lẽ điều khiến người ta day dứt nhất không phải là một mâm cơm bị ăn sạch, mà là cách những người từng được mình đối xử chân thành lại xem sự tử tế ấy như một điều hiển nhiên. Lan Lan đã từng nhẫn nhịn, từng nghĩ chỉ cần mình sống tốt thì người khác cũng sẽ đối tốt với mình. Nhưng sau tất cả, cô nhận ra có những giới hạn nếu cứ im lặng chịu đựng, người khác sẽ nghĩ rằng mình không có giới hạn. Còn bạn thì sao? Nếu là bạn đứng trước một gia đình chồng như vậy, bạn sẽ chọn nhẫn nhịn để giữ gia đình hay dứt khoát bước ra để bảo vệ cuộc sống của mình? Hãy để lại suy nghĩ của bạn ở phần bình luận nhé. Nếu bạn thích những câu chuyện đời thường về tình yêu, hôn nhân và những mâu thuẫn gia đình, đừng quên đăng ký kênh Góc của Út, bật thông báo để không bỏ lỡ những câu chuyện tiếp theo. Cảm ơn bạn đã ở lại đến những phút cuối cùng. Hẹn gặp lại trong câu chuyện tiếp theo của Góc của Út.